Chào tất cả các bạn. Sư tử từ xưa đến nay vẫn được xem là chúa tể muôn loài. Chúng có thể săn hầu hết các loài động vật khác trong môi trường của mình để làm thức ăn. Tuy nhiên thì cũng không ít lần người ta thấy chúng phải chịu những lần thất bại thảm hại trong tự nhiên. Mình là Hà Sirius. Hãy cùng mình tìm hiểu các trận chiến này nhé. 1. Sư tử vs linh dương đầu bò. Đầu tiên sẽ là cảnh sư tử săn mồi. Con mồi của chúng lần này là linh dương đầu bò, loài vật thường xuyên nằm trong thực đơn của sư tử. Chúng ta thấy hai con sư tử cái đã đè được con linh dương xuống đất và chuẩn bị chén. Tưởng rằng số phận của nó đã an bài, tuy nhiên bất thình lình con linh dương đã lật được mình lại và chống cự quyết liệt đối với người thi hành công vụ. Nó đã húc trúng người của một con sư tử. Con linh dương này rất to và cực kỳ khỏe. Nó nhấc bổng cả con sư tử lên dễ dàng. Sừng của linh dương đã vướng vào phía dưới bụng của con sư tử. Điều này có thể gây nên một vết thương rất nguy hiểm cho kẻ săn mồi. Rất may cho con sư tử là nó đã thoát ra được cái sừng. Con linh dương tiếp tục tấn công dữ dội vào con sư tử còn lại. Nó cũng không chịu nổi nhiệt và quyết định bỏ cuộc. Chúng ta thấy là con linh dương này rất to và cực kỳ khỏe. Có lẽ nó phải nặng 300 kg. Là một đối thủ rất khó xơi. 2. Sư tử vs trâu rừng. Tiếp tục sẽ là một cảnh săn mồi của sư tử, nhưng lần này đối thủ của chúng là trâu rừng châu Phi, một con trâu đơn độc không có đàn hỗ trợ. Tuy nhiên dù không có đồng loại bảo vệ thì việc hạ gục một con thú nặng 700 cân cũng không hề dễ dàng đối với hai con sư tử này. Trâu rừng chậm chạp hơn nhưng cũng khỏe hơn linh dương đầu bò gấp nhiều lần. Trâu rừng thường nằm ở cuối danh sách thực đơn của sư tử vì độ nguy hiểm khi phải săn nó. Sư tử thường nhắm vào những con nghé hoặc con trưởng thành bị thương. Còn đối với những con trưởng thành mà khỏe mạnh thì muốn hạ gục được cần có sư tử đực hoặc một vài sư tử cái. Để giết được trâu rừng thì sư tử sẽ phải cắn cổ đủ lâu. Tuy nhiên sư tử cái lại không có cú cắn đủ mạnh để có thể một mình giết trâu rừng như loài hổ. Răng nanh của sư tử cái ngắn và lực cắn của chúng không đủ mạnh. Trong khi trâu rừng thì rất mặt dày. Ý mình là có da dày và rất khỏe. Đấy là lý do thường phải có sư tử đực trưởng thành thì mới giết được trâu rừng. Những con sư tử này đã làm con trâu đổ máu khá nhiều, nhưng như thế là chưa đủ để giết được nó. Đàn sư tử sẽ phải chịu đói lâu hơn. Tiếp tục là một lần săn trâu rừng khác của sư tử. Tuy nhiên lần này thì trâu có đàn hỗ trợ. Một con trâu đã lại tiếp ứng cho con trâu kia. Nó húc sư tử văng tít cả lên trời. Chiếc sừng dài của trâu đã móc vào người của sư tử. Lại thêm một lần thất bại nữa của sư tử trước những con trâu rừng. 3. Sư tử vs linh dương sừng kiếm Nam Phi. Rút kinh nghiệm lần trước, lần này sư tử đã chọn một con mồi nhỏ hơn, đó là linh dương sừng kiếm Nam Phi, loài vật có kích thước tương đương với cả sư tử. Tuy nhiên vũ khí của nó thì lại cực kỳ nguy hiểm. Đó là chiếc sừng rất nhọn và dài trung bình 0,85 m, có thể hút thủng bụng sư tử dễ dàng. Con sư tử cái này đang lựa chọn con mồi thích hợp. Tốc độ chạy của linh dương sừng kiếm không quá nhanh, chỉ đạt 60 km/h. Tuy nhiên đó có lẽ không phải mối quan tâm của con sư tử. Thứ nó lo ngại nhất chính là cặp sừng chết người trên đầu của chúng. Sư tử biết rõ mối nguy hiểm này, tuy nhiên cơn đói không cho nó lựa chọn nào khác. Tốc độ chạy của sư tử lên tới 80 km/h, vì thế chúng không cần thiết phải đến quá gần con mồi. Sư tử đã chộp được một con, tuy nhiên liệu chúng có thể hạ gục nó không? Con linh dương sử dụng cặp sừng dài để tấn công rất tốt. Vâng, sư tử không còn cách nào khác ngoài việc bỏ của chạy lấy người. Không những có vũ khí nguy hiểm mà linh dương sừng kiếm còn có tốc độ và phản xạ rất nhanh chứ không chậm chạp như trâu rừng. Có lẽ một lần nữa sư tử lại phải chọn một con mồi khác dễ săn hơn rồi. 4. Sư tử vs linh cẩu. Lần này sư tử không săn mồi nữa mà nó sẽ phải đối đầu với kẻ thù truyền kiếp khó chịu nhất của mình là linh cẩu đốm. Hai con sư tử cái cố gắng bảo vệ đàn con khỏi đàn linh cẩu. Một con sư tử cái có đeo vòng theo dõi đang bị linh cẩu bao vây. Những con linh cẩu này không những rất đông mà cũng có kích thước rất lớn. Hơn nữa khả năng phối hợp nhóm của chúng là cực kỳ tốt. Con sư tử đang bị tấn công rất dữ dội mà không có đồng đội nào trợ giúp. Có lẽ nó nên bỏ chạy thì tốt hơn là chiến đấu. Nó bỏ chạy sang chỗ khác nhưng vẫn bị đám linh cẩu bám theo tấn công.
Nếu tình huống này kéo dài thì nó sẽ bị thương nghiêm trọng hoặc thậm chí là chết. Theo như thông tin của người đăng tải đoạn clip này thì con sư tử cái vẫn sống sót sau lần bị linh cẩu tấn công. Rất may mắn cho nó. 5. Sư tử vs voi châu Phi trẻ. Ok, đoạn clip tiếp theo lại là cảnh sư tử săn mồi. Để kiểm điểm và rút kinh nghiệm cho những lần trước, lần này sư tử ta quyết tâm chọn một con mồi không có bất cứ cái sừng nào. Đó là một con voi trẻ bị lạc đàn. Thực ra nó cũng có ngà nhưng rất nhỏ và ngắn. Con voi chống trả bằng cách dùng chiếc vòi của mình để đẩy con sư tử ra. Tuy nhiên con sư tử vẫn tiếp tục cắn xé. Nếu nó chỉ tấn công như thế này thì cũng không thể giết được con voi vì da của voi rất dày. Ngoài ra dù là voi chưa trưởng thành nhưng nó vẫn rất khỏe chứ không phải đậu vừa rang. Ý mình là không phải dạng vừa đâu. Cuối cùng thì con voi đã đẩy được kẻ săn mồi ra ngoài. Với một con voi có kích thước to cỡ này thì cũng cần cả đàn sư tử hợp sức mới có thể hạ được nó. 6. Sư tử vs tê giác. Sau khi săn voi không thành công thì lần này sư tử quyết định đổi sang đối tượng khác nhẹ cân hơn, đó là tê giác. Tuy nhiên lần này sư tử không săn tê giác trưởng thành mà là cố gắng ăn thịt xác một con tê giác con. Con tê giác con khá nhỏ và còn nằm trên mặt đất đang bị đám cỏ cao che khuất, nên chúng ta cũng khó thấy được khi nhìn ở góc độ này. Các bạn cũng có thể thấy là con sư tử đực này đang gặp vấn đề ở chân, mà nói theo kiểu không giữ kẻ thì là bị què. Mà không những một con mà bị tận 2 con bị què, cho nó có đôi có cặp. Lần này thì mình không rõ lý do tại sao con tê giác con chết và tại sao hai con sư tử lại bị thương, vì người đăng tải clip này không đề cập đến. Dù sao chúng ta chỉ cần xem điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Con tê giác mẹ đã sinh tê giác con vào tối hôm qua, sau đó tê giác con bị chết. Rất có thể là do bị sư tử giết. Và đến hôm nay thì tê giác mẹ vẫn tiếp tục bảo vệ cái xác tê giác con. Còn hai con sư tử đực đang chờ đợi tê giác mẹ bỏ đi để có thể ăn thịt cái xác. Những con linh cẩu cũng đang chờ đợi bên ngoài để có thể tranh thủ kiếm chút cháo. Ý mình là kiếm chút thịt thối đặng lót dạ. Lần này thì chúng ta đã thấy được cảnh con sư tử kéo lê cái xác tê giác con đi chỗ khác. Tê giác mẹ đã phát hiện ra và chuẩn bị tấn công. Tê giác khi đã trưởng thành thì hầu như không có kẻ thù trong tự nhiên, ngoại trừ con người và những con voi lớn, bởi vì kích thước của chúng quá to, quá khỏe. Ngoài ra còn có lớp da rất dày và cứng. Đó là chưa kể chiếc sừng nhọn hoắt trước mũi, sẵn sàng xiên nướng bất kỳ con vật nào không biết điều. Nếu muốn hạ tê giác trưởng thành thì có lẽ cũng cần đến cả đàn sư tử hợp sức lại. Và sư tử có lẽ cũng chỉ nghĩ đến chuyện săn tê giác khi quá đói, không có gì để ăn khác, hoặc là khi chúng bị mất trí chẳng hạn. 7. Sư tử đực bị thương vs trâu rừng. Chúng ta đến với trận chiến cuối cùng trong video hôm nay, tiếp tục là giữa sư tử và trâu rừng. Tuy nhiên lần này là một con sư tử đực bị thương và một con trâu rừng khỏe mạnh. Thực ra đàn trâu rừng cũng ở gần đó, nhưng chúng quyết định cho hai con đấu 1-1 cho công bằng. Let them fight. Nói giỡn chứ thực ra là do bọn trâu rừng không được thông minh cho lắm các bạn ạ. Con sư tử này đã bị thương rất nặng và đã lâu không có gì trong bụng, nghĩa là tình trạng sức khỏe của nó rất kém. Tuy nhiên để duy trì mạng sống, nó đã quyết định tấn công vào đàn trâu rừng. Một hành động rất nguy hiểm, nhưng nó không còn lựa chọn nào khác. Con sư tử thậm chí không còn sức để tránh né các đòn tấn công đến từ trâu. Nó chỉ phòng thủ bằng cách nằm bẹp xuống mặt đất. Dù sao cách này cũng hạn chế được phần nào các đòn húc của trâu rừng. Nó cố gắng dành chút sức lực còn lại để hạ con trâu nhưng lại không thể. Đối thủ của nó rất to, rất khỏe và còn trẻ trâu nữa. Con trâu thì thay vì bỏ chạy cũng quyết định ở lại và chiến đấu, vì nó cũng biết đối thủ đang bị thương rất nặng. Dù vậy thì cách tấn công của nó không được khôn ngoan cho lắm. Con trâu có chân dài và thân mình cao khoảng 2 mét, vì thế nó không hút chúng được khi con sư tử cứ nằm bẹp như vậy. Tuy nhiên nó có thể dùng các đòn khác như là giẫm đạp lên thân mình của con sư tử. Cách này rõ ràng sẽ hiệu quả hơn nhiều. Con sư tử dù biết bản thân không thể làm gì được nữa, nhưng nó vẫn không từ bỏ mục tiêu của mình. Quả là rất dũng cảm và đáng khen.
Tuy nhiên ở vị trí như thế này thì nó rất dễ bị trâu phản công. Nó không còn chút sức nào cả. Một con trâu khác đã đến và hỗ trợ con trâu ban đầu. Sau đó lại tỏ ra sợ hãi và bỏ chạy luôn một cách khá anh hùng. Dù thế nào thì con sư tử chỉ có thể chờ chết. Trận đấu kết thúc với thắng lợi thuộc về trâu rừng. Tuy nhiên sư tử lại chiếm được lòng của người xem. Ok, vậy là clip những lần thất bại của loài sư tử đã hết. Sắp tới thì mình sẽ tiếp tục làm video các trận chiến của linh cẩu và báo. Các bạn nhớ bấm đăng ký kênh để không bỏ lỡ các clip đó nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.